Phim mới của Triệu Lệ Dĩnh ra mắt, Lâm Canh Tân đặt vé chiếu rạp và gây tranh cãi nảy lửa, tình bạn hay. Bộ phim mới Y Hoa Hướng Dương của Triệu Lệ Dĩnh vừa ra mắt. Lâm Canh Tân lặng lẽ thuê toàn bộ rạp để thể hiện sự ủng hộ của mình nhưng không gắn thẻ bất kỳ ai. Hành động ngầm nhưng rõ ràng này đã gây nên làn sóng phẫn nộ trong cộng đồng mạng. Đây có phải là cử chỉ thân thiện hay có ý nghĩa nào khác đằng sau? Một số người thì đùa về điều này, trong khi những người khác lại phân tích nó một cách nghiêm túc. Mạng lưới các mối quan hệ giữa các cá nhân diễn ra đằng sau hậu trường khiến cho sự việc này càng có ý nghĩa hơn. Fiao Austin là ai? Chỉ cần tìm hiểu một chút sẽ thấy anh ta và Singe có mối quan hệ thân thiết. Và Lâm Canh Tân là một trong những nhân vật quan trọng trong nhóm bạn bè của Triệu Lệ Dĩnh. Một mối liên hệ bí mật và chặt chẽ xuất hiện âm thầm hòa nhập. Có thực sự dễ dàng để nhờ bạn bè giúp đỡ không? Hơn nữa, đây không phải là lần đầu tiên sự tương tác như vậy xảy ra. Trước đó tại một lễ trao giải, Lâm Canh Tân đã công khai ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh, và giờ đến lượt bạn bè anh thể hiện sự ủng hộ bằng hành động. Không rõ ràng hay phô trương, nhưng mọi bước đều được thực hiện chính xác. Hành vi này tượng trưng cho điều gì? Đó là sự hiểu biết ngầm. Một cử chỉ và cũng là một thông điệp gửi đến thế giới bên ngoài, chúng ta nhận ra nhau và chúng ta gần gũi với nhau. Trong ngành giải trí, sự công nhận như vậy là điều rất hiếm có và quý giá. Một số người gắn kết với nhau bằng vốn, một số gắn kết bằng lợi ích, nhưng có vẻ như có sự chân thành và tin tưởng nhiều hơn ở đây. Khi một vòng tròn bắt đầu chấp nhận bạn, nó cũng đang đẩy bạn mạng đương nhiên sẽ không bỏ lỡ loại dưa như vậy. Ai sẽ trả tiền cho việc đặt phòng riêng? Liệu cuối cùng nó có trở thành hệ thống AA không? Có rất nhiều tiếng cười trong phần bình luận, nhưng cũng có một chút nghiêm túc trong những câu chuyện cười. Khi nói đến thông tin mới về người nổi tiếng, công chúng luôn quan tâm và nhiệt tình. Họ không chỉ quan tâm đến doanh thu phòng vé của phim mà còn quan tâm đến cuộc sống riêng tư có ngọt ngào và vòng tròn bạn bè của họ có ổn định hay không. Nhưng chúng ta phải thừa nhận rằng loại hài hước này có thể làm dịu đi những chủ đề nghiêm túc và đồng thời rút ngắn khoảng cách giữa người xem và nhân vật chính của sự kiện. Tuy nhiên, nếu chỉ xem đây là một chiến dịch quảng cáo thông thường thì sẽ đánh giá thấp sức mạnh đằng sau những hành động này. Từ hợp tác kinh doanh đến quan hệ cá nhân. Sự ủng hộ mạnh mẽ của cả hai trong nhiều lĩnh vực khiến mọi người tự hỏi. Thường và dần hình thành mối quan hệ phát triển bền chặt và sâu sắc hơn hay không? Hãy nghĩ về điều đó. Từ sự hợp tác tình cờ trong những ngày đầu cho đến sự hỗ trợ liên tục cho nhau như hiện nay, mỗi người đều có một vị trí trong lĩnh vực chuyên môn của riêng mình. Đồng thời, một tình huống đôi bên cùng có lợi sẽ được tạo ra trước mắt công chúng, thành công trong sự nghiệp và hạnh phúc cá nhân song hành cùng nhau. Đây có phải chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên không? Người hâm mộ tỏ ra khoan dung và nhiệt tình hơn với lời chúc phúc so với giới truyền thông. Họ không giải thích quá mức mà chỉ để lại thông điệp trên nhiều nền tảng khác nhau. Họ hy vọng bộ phim sẽ gây được tiếng vang lớn tại phòng vé và mọi người sẽ vui vẻ. Những lời nói đơn giản nhưng lại thể hiện một chút lòng tốt và sự mong đợi. Mặc dù những âm thanh này không rõ ràng, nhưng chúng giống như tiếng róc rách, mang lại cuộc thảo luận về Hoa Hướng Dương sẽ tiếp tục. Đây không chỉ là một bộ phim mà còn là một sân khấu. Tình bạn, tình yêu và nhiều khả năng khác nữa được thể hiện ở trung tâm của sân khấu này. Mọi hành động và mọi câu thoại sẽ được phóng đại vô hạn và sau đó ý nghĩa sẽ được công chúng định nghĩa lại. Vậy câu hỏi đặt ra là, bạn nhìn nhận những mối quan hệ phức tạp và tinh tế này như thế nào? Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại buổi họp báo phim với khuôn mặt hơi mệt mỏi và nước mắt lưng tròng. Anh Nhan ủi mẹ mình. Triệu Lệ Dĩnh nghẹn ngào an ủi người mẹ của một đứa trẻ khiếm thính, cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn. Và nước mắt tuôn rơi cả trên và ngoài màn hình, để thể hiện hình ảnh người mẹ đang vật lộn ở đáy xã hội, cô đã đắm chìm vào tâm hồn của nhân vật, và tại buổi họp báo.
Cô tỏ ra kiệt sức nhưng vẫn chăm chú lắng nghe, sử dụng lối viết lay động trái tim để hé lộ tia sáng nhân đạo ẩn sau những khó khăn sinh tồn của cộng đồng người khiếm thính. Gần đây, bộ phim mới của chị Triệu đã được phát hành. Tôi đã đến dự buổi họp báo phim vào ngày 4 tháng 4. Đó là một cảnh tượng vô cùng sống động với đám đông người đông đúc. Ngay khi cô ấy xuất hiện, mọi người đều reo hò dữ dội. Ngày hôm đó, cô mặc một chiếc áo sơ mi đen ngắn tay có tay áo màu đen ở cánh tay. Tên bộ phim được in trên áo và cô ấy mặc một chiếc váy dài màu đen bên trong. Mái tóc ngắn của cô được tạo kiểu rất gọn gàng, khiến cô trông có vẻ năng động và đầy sức sống. Người mẹ của đứa trẻ khiếm thính cảm ơn ghê phép màu trong nước mắt. Nếu nhìn kỹ, bạn có thể thấy cô ấy trông có vẻ hơi mệt mỏi và đặc biệt kiệt sức. Nhưng ngay khi giao lưu với khán lượng, một người mẹ có con khiếm thính đã lên sân khấu để chia sẻ câu chuyện của mình. Cô ấy kể về việc khó khăn như thế nào khi cấy ốc tai điện tử cho con mình và cô ấy cảm thấy bất lực và kiên trì trong cuộc sống. Cô cho biết cô đặc biệt biết ơn vì bộ phim tập trung vào cộng đồng người khiếm thính và cô thực sự cảm động. Triệu Lệ Dĩnh xúc động rơi nước mắt. Nhẹ nhàng an ủi cư dân mạng cãi vã. Khi Triệu Lệ Dĩnh xem phim, cô đặc biệt cảm động trước tình tiết về bản thân và đứa con. Cô ấy nói rằng cô ấy không thể xem cảnh đó chút nào và nó khiến cô ấy khóc. Sau đó, cô gặp một người mẹ có con nhỏ và nhẹ nhàng an ủi bà ấy rằng, cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn thôi. Cảnh tượng này đã được một người ở gần đó ghi lại và nhanh chóng trở thành một hit trên Internet. Cư dân mạng bàn tán xôn xao, một số người nói cô ấy quá dễ xúc động, sẽ nghĩ đến cảm xúc của những người khiếm thính và thực sự quan tâm. Các diễn viên làm việc chăm chỉ cho vai diễn của họ. Trên thực tế, trạng thái khóc của cô ấy không thể tách rời khỏi vai diễn mà cô ấy đóng trong phim. Trong phim, cô đã làm mọi điều nguy hiểm để kiếm đủ tiền cho cô con gái khiếm thính của mình được cấy ghép ốc tai điện tử, và cuối cùng đã vi phạm pháp luật. Cô ấy hẳn đã phải nỗ lực rất nhiều để có thể đóng tốt vai diễn này. Khi quay phim, cô rất chú ý, cố gắng cảm nhận cuộc sống của nhân vật. Hiểu được nhân vật đang nghĩ gì và hoàn toàn nhập vai vào vai người mẹ đang vật lộn dưới đáy xã hội. Sự cộng hưởng và cảm xúc xúc động của những người mẹ có con khiếm thính. Trên thực tế, chúng ta có thể hiểu tại sao người mẹ của một đứa trẻ khiếm thính lại khiến mọi người muốn khóc khi cô chia sẻ câu chuyện của mình. Bởi vì cô thực sự nhập tâm vào vai diễn. Diễn xuất của cô vào ngày ra mắt phim đã cho mọi người thấy một cô gái sống động và đầy cảm xúc. Câu chuyện cảm động đằng sau bộ phim Mirasege. Sự mệt mỏi của cô cho thấy cô cực kỳ nghiêm túc và có trách nhiệm với công việc của mình. Và những giọt nước mắt của cô cũng phản ánh sự quan tâm của cô đối với những nhóm dễ bị tổn thương. Sau khi bộ phim được phát hành, chúng tôi thấy diễn xuất của cô ấy trong phim thậm chí còn tuyệt vời hơn. Chúng tôi cũng hy vọng rằng bộ phim này có thể khiến nhiều người chú ý hơn đến những người khiếm thính, quan tâm đến họ và